Người ta vẫn nói không có gì có thể che giấu mãi mãi dưới ánh mặt trời. Thế nhưng có những sự thật về Hợp Trung Quốc Mỹ, siêu cường số 1 thế giới lại bị chôn vùi sâu đến mức tưởng như sẽ không bao giờ được nhắc tới. Đó là những câu chuyện khiến cho cả thế giới phải sững sờ, những bí mật động trời mà nước này đã quyết tâm khóa chặt sau cánh cửa của quyền lực. Trong suốt lịch sử hiện đại, Mỹ thường tự xem mình là người hùng cứu rỗi thế giới, nhưng mọi vinh quang đều có mặt trái. Bên cạnh những trang sử hào hùng là những chương tối tăm bị che giấu, những vụ việc mà chính quyền Washington coi là cấm kỵ không được nhắc tới. Vậy đâu là những bí mật động trời mà Mỹ không muốn thế giới biết đến? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video hôm nay nha! Chiến dịch kẹp giấy khi nước Mỹ cứu Đức Quốc xã. Trong Thế chiến thứ hai, giới lãnh đạo tại Washington nhận ra rằng giá trị không nằm ở kho vũ khí bị bỏ lại ở Đức, mà là ở những nhà khoa học đã tạo ra chúng. Vì vậy, ngay sau khi cuộc chiến kết thúc, họ đã khởi động một chiến dịch bí mật mang tên Operation Paperclip, tạm dịch là chiến dịch kẹp giấy, với mục tiêu tuyển dụng hàng nghìn nhà khoa học và kỹ sư Đức Quốc xã nhằm phục vụ các chương trình quân sự cũng như không gian của đất nước. Bất chấp nhiều người trong số đó đã từng tham gia trực tiếp vào các hoạt động quân sự hoặc là nghiên cứu y học gây tranh cãi dưới chế độ của Hitler. Ước tính đã có hơn 1.500 nhà khoa học từ Đức và Áo được đưa sang Mỹ. Trong số này có nhiều nhân vật nổi bật như là Wilhelm von Braun, Ludwig Roth và Arthur Rudolph, cũng như không ít người đã từng tham gia phát triển tên lửa V2 phục vụ cho lực lượng SS hoặc là trực tiếp quản lý các trại lao động nô lệ. Quan trọng hơn, để che đậy quá khứ của họ, chính quyền Washington đã sửa đổi hồ sơ và đặt dấu hiệu riêng bằng cách kẹp giấy lên những tài liệu được ưu tiên, và từ chi tiết ấy, tên gọi Operation Paperclip đã ra đời. Qua thời gian, những nhà khoa học này đã dần trở thành công dân Mỹ và nắm giữ vai trò quan trọng trong các chương trình phát triển tên lửa, vũ khí và công nghệ không gian. Đặc biệt, Wilhelm von Braun đã trở thành kiến trúc sư trưởng của NASA, góp phần vào thành công vang dội của Apollo 11. Bất chấp trước đó là sĩ quan SS và kỹ sư thiết kế tên lửa V2, cũng như từng là người tuyển lao động cưỡng bức từ trại tập trung Buchenwald theo các tài liệu giải mật công bố sau này. Bỏ qua quá khứ gây tranh cãi của các nhà khoa học này, chính quyền Mỹ vẫn đặt lợi ích lên hàng đầu và giữ tuyệt mật Operation Paperclip suốt nhiều năm. Tuy nhiên, sự che giấu cũng dần sụp đổ khi những tài liệu được giải mật, giới báo chí và học giả bắt đầu tiếp cận hồ sơ lưu trữ, cũng như sự lên tiếng của các nhân chứng. Cuối cùng, danh sách Ozenberg đã được công khai, qua đó phơi bày mối liên hệ trực tiếp giữa nhiều nhà khoa học với Đức Quốc xã trong quá khứ. X-37B là tàu chiến không gian. Trong số những chương trình quân sự tuyệt mật của xứ sở cờ hoa, tàu thử nghiệm quỹ đạo vũ trụ X-37B được xem là một trong những bí ẩn lớn nhất của ngành hàng không vũ trụ hiện đại. Được phát triển từ dự án X-37 của NASA và chế tạo bởi Boeing, X-37B là một tàu vũ trụ tự động không người lái, có thể cất cánh nhờ tên lửa đẩy, hoạt động nhiều tháng hoặc là nhiều năm trên quỹ đạo, rồi quay trở lại trái đất như một máy bay. Kể từ chuyến bay đầu tiên vào năm 2010, con tàu này đã thực hiện 7 sứ mệnh, trong đó chuyến dài nhất kéo dài đến 2 năm rưỡi. Nhưng mục đích thực sự của những chuyến bay này hầu hết đều bị giữ kín, chỉ để lại cho công chúng những thông tin rời rạc về thời gian phóng và hạ cánh. Điều ấy khiến cho X-37B trở thành tâm điểm của nhiều giả thuyết. Một số nhà phân tích cho rằng nó đơn thuần phục vụ nghiên cứu công nghệ tiên tiến như là thu năng lượng mặt trời ngoài quỹ đạo, thử nghiệm động cơ plasma hay triển khai các hệ thống cảm biến lượng tử và truyền thông laser. Tuy nhiên cũng có quan điểm cho rằng X-37B được thiết kế với mục đích quân sự nhiều hơn, chẳng hạn như giám sát vệ tinh đối phương, thử nghiệm vũ khí quỹ đạo hoặc là chuẩn bị cho khả năng chiến tranh không gian. Hơn nữa, việc chương trình này được chuyển giao quyền kiểm soát từ cơ quan chỉ đạo các dự án nghiên cứu quốc phòng tiên tiến sang văn phòng khả năng nhanh của Bộ Không quân và sau đó là lực lượng không gian Mỹ, càng cho thấy tầm quan trọng của nó trong chiến lược quân sự. Không chỉ vậy, sự mập mờ cố ý từ phía Washington đã làm dấy lên nhiều tranh cãi, bởi vì nếu X-37B chỉ phục vụ thử nghiệm công nghệ thì việc giữ bí mật tuyệt đối dường như là không cần thiết. Vì lẽ đó, giới quan sát nghi ngờ rằng nước này có thể đang chuẩn bị cho một kịch bản quân sự hóa không gian ở mức độ cao hơn nhiều so với những gì đã công khai. Kế hoạch ám sát Fidel Castro bằng vỏ sò. Trong suốt nhiều thập kỷ, nhà lãnh đạo Cuba Fidel Castro đã trở thành mục tiêu của hàng loạt âm mưu ám sát từ phía cơ quan tình báo trung ương Mỹ CIA. Họ đưa ra các kế hoạch đa dạng về phương pháp và mức độ tinh vi, từ những điếu xì gà tẩm thuốc độc,
ly sữa lắc chứa chất độc cho đến muối tali giấu trong giày. Một trong những âm mưu kỳ lạ nhất phải kể đến kế hoạch vỏ sò phát nổ. Do CIA nhận thấy Castro rất yêu thích môn lặn biển, nên họ dự định đặt một vỏ ốc xà cừ sặc sỡ tại khu vực lặn ưa thích của ông với chất nổ giấu bên trong và sẽ kích hoạt khi ông chạm vào. Dẫu vậy, kế hoạch trên đã nhanh chóng bị loại bỏ vì tính phi thực tế. Không dừng lại ở đó, tổ chức này còn cân nhắc đến âm mưu liên quan đến một bộ đồ lặn, trong đó họ định rắc nấm gây bệnh ngoài da và trực khuẩn lao vào thiết bị thở nhằm khiến cho Castro bị ốm yếu và suy giảm thể lực. Cơ quan này cũng tìm cách móc nối với các băng nhóm mafia Mỹ để đầu độc ông bằng độc tố botulinum. Chủ mafia Sam Gianca ở Chicago thậm chí đã được tiếp cận, nhưng mọi thứ không tiến triển được như kế hoạch, còn những viên thuốc độc đó sau này đã được thử nghiệm trên chuột lang. Không ai chắc rằng những âm mưu trên được tiến hành đến đâu, nhưng sự tồn tại của chúng đã được ghi chép cẩn thận trong hồ sơ mật của CIA. Phải đến năm 1975, một báo cáo điều tra mật mới hé lộ phần nào sự thật. Sau đó, gần 3.000 tài liệu liên quan vốn gắn với vụ ám sát Tổng thống John Fitzgerald Kennedy cũng đã được giải mật theo lệnh của Tổng thống Donald Trump vào năm 2017. Chúng được củng cố thêm bằng những hồi ký của các cựu quan chức an ninh Cuba, trong đó có Fabian Escalante, cựu lãnh đạo cơ quan mật vụ, người từng trực tiếp theo dõi mọi âm mưu nhắm vào Castro. Chương trình MK Ultra. Trong bối cảnh chiến tranh lạnh, CIA đã triển khai một loạt chương trình tuyệt mật nhằm nghiên cứu kiểm soát tâm trí con người với các mật danh như là Bluebird, Artichoke và đặc biệt là MK Ultra. Mục tiêu chính là tìm ra phương pháp tẩy não, khai thác thông tin và làm suy yếu ý chí cá nhân thông qua việc sử dụng chất gây ảo giác LSD, thôi miên, gây tê liệt giác quan, sốc điện cũng như nhiều hình thức tra tấn tâm lý khác. Tuy nhiên, điều đáng lo ngại là những thí nghiệm này thường được tiến hành trên binh sĩ, tù nhân, bệnh nhân tâm thần và cả công dân bình thường ở Mỹ và Canada mà hoàn toàn không có sự đồng thuận. Các tài liệu giải mật sau đó cho thấy có khoảng 149 dự án phụ với ít nhất 14 dự án chắc chắn là thí nghiệm trên người, 6 dự án khác là thí nghiệm lên con người không hề hay biết và 19 dự án có thể liên quan đến thí nghiệm trên người. Đồng thời ít nhất 80 tổ chức, trong đó có nhiều trường đại học, bệnh viện và viện nghiên cứu đã vô tình hoặc là hữu ý tham gia vào MK Ultra. Nhiều nạn nhân bị đưa vào thử nghiệm chất gây ảo giác LSD liều cao trong nhiều tuần liền, dẫn đến tổn thương tâm lý vĩnh viễn. Một ví dụ điển hình là sự qua đời bí ẩn của nhà khoa học Frank Olson vào năm 1953, sau khi ông bị tiêm LSD mà không hề hay biết. Vụ việc đã trở thành tâm điểm tranh cãi về tính hợp pháp và đạo đức của chương trình. Mặc dù CIA luôn biện minh rằng họ phải đi trước Liên Xô trong lĩnh vực chiến tranh não bộ, nhưng bản chất phi pháp và vô nhân đạo của dự án đã khiến cho cơ quan này tìm mọi cách để che giấu. Năm 1973, giám đốc CIA là Richard Helms đã ra lệnh tiêu hủy gần như toàn bộ hồ sơ MK Ultra nhằm xóa sạch dấu vết. Tuy nhiên, thông tin về MK Ultra bắt đầu rò rỉ từ năm 1974 khi mà New York Times đăng loạt bài phanh phui các thí nghiệm phi đạo đức của CIA, dẫn đến một loạt các phiên điều trần công khai. Đồng thời, các cuộc điều tra của Ủy ban Church, Ủy ban Rockefeller cùng với những tài liệu đã được giải mật nhờ đạo luật tự do thông tin năm 1977 tiếp tục vén màn sự thật. Dẫu vậy, vì phần lớn hồ sơ đã bị tiêu hủy nên quy mô thực sự của MK Ultra cho đến nay vẫn là một bí ẩn và có lẽ sẽ mãi mãi không bao giờ được công khai đầy đủ. NSA âm thầm giám sát toàn cầu. Vào tháng 6 năm 2013, Edward Snowden, một kỹ sư công nghệ từng làm việc trong cơ quan an ninh quốc gia Mỹ, gọi tắt là NSA, đã khiến cho cả thế giới phải chấn động khi bất ngờ công khai hàng trăm nghìn tài liệu tuyệt mật. Những tài liệu này không đơn thuần là một vài báo cáo nội bộ mà còn là bằng chứng rõ ràng cho thấy Washington đã xây dựng một mạng lưới giám sát khổng lồ, âm thầm bao trùm gần như toàn bộ hoạt động kỹ thuật số của nhân loại. Theo đó, Snowden đã tiết lộ rằng NSA không chỉ giới hạn trong việc thu thập dữ liệu liên lạc của công dân Mỹ mà còn mở rộng ra quy mô toàn cầu. Họ bí mật nghe lén hàng triệu cuộc gọi, email và tin nhắn, không loại trừ ai, từ thường dân vô tội, các doanh nghiệp lớn cho đến chính những đồng minh thân cận và thậm chí là cả các nguyên thủ quốc gia. Một trong những bằng chứng gây sốc nhất chính là chương trình PRIMS, cho phép tổ chức này thâm nhập trực tiếp vào hệ thống máy chủ của các tập đoàn công nghệ khổng lồ như là Google, Facebook hay Microsoft, qua đó lấy dữ liệu người dùng mà không cần sự đồng ý của họ. Chưa dừng lại ở đó, kỹ sư này còn cho thấy phạm vi giám sát vượt xa mọi tưởng tượng, với việc các cơ quan tình báo đã chặn thu tin nhắn, ghi âm cuộc gọi, lưu trữ hình ảnh từ webcam,
theo dõi giao dịch tài chính và còn cài thiết bị theo dõi vào các tuyến cáp quang quốc tế lẫn vệ tinh viễn thông. Nói cách khác, con mắt của NSA gần như không bỏ sót một ngõ ngách nào trong đời sống của con người. Trước tiết lộ của Edward Snowden, cả dư luận Mỹ lẫn toàn cầu đã có một phen dậy sóng. Dưới sức ép nặng nề của công luận, chính quyền Washington buộc phải thừa nhận một phần sự thật, đồng thời Quốc hội phải tiến hành điều chỉnh để chấm dứt một số chương trình theo dõi diện rộng. Nhiều quốc gia khác và các tổ chức quốc tế thì gấp rút siết chặt luật bảo vệ dữ liệu cá nhân nhằm ngăn chặn những ông lớn công nghệ tiếp tay cho hoạt động gián điệp. Vụ thảm sát Mỹ Lai. Ngày 16 tháng 3 năm 1968, trong tâm lý căng thẳng và thù hận của chiến lược tìm và diệt, binh lính Mỹ đã tiến vào thôn Mỹ Lai thuộc xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi và biến cuộc hành quân thành vụ thảm sát kinh hoàng. Kết quả là 504 thường dân vô tội, bao gồm phụ nữ, trẻ nhỏ, người già, thậm chí cả thai phụ đã bị cưỡng bức, tra tấn và sát hại không ghê tay. Toàn bộ làng bị càn quét, nhà cửa bị đốt trụi, súc vật bị giết sạch, để lại cảnh tượng hoang tàn chưa từng có. Tuy nhiên, điều khiến cho bi kịch này càng thêm rúng động còn nằm ở nỗ lực có hệ thống nhằm che giấu sự thật. Sau khi thảm sát kết thúc, trong các báo cáo gửi về cấp trên, sự kiện được đặt dưới mật danh Pinkville và được ghi nhận như một chiến dịch thành công. Gần 2 năm liền, các con số thương vong đã bị bóp méo khi những người dân vô tội bị ghi thành lực lượng du kích nhằm hợp thức hóa hành động sát hại hàng loạt. Nhiều sĩ quan cấp cao còn trực tiếp tham gia chỉnh sửa hồ sơ, loại bỏ mọi chi tiết về hành vi tàn sát dân thường. Trong khi các bức ảnh hiện trường, lời khai của binh lính phản đối và những chứng cứ khách quan khác đều đã bị xếp vào diện tuyệt mật. Nhưng sự thật không thể bị chôn vùi mãi. Một số cựu binh đã lên tiếng về tội ác này, nổi bật là Ronald Reagan Auer. Và rồi bước ngoặt lớn diễn ra vào năm 1969 khi nhà báo Seymour Hersh quyết định mở cuộc điều tra độc lập và thu thập đủ bằng chứng để viết loạt phóng sự gây chấn động đăng tải trên St. Louis Post-Dispatch vào tháng 11 năm 1969. Trong đó ông viết, tại Mỹ Lai, tội ác đã được lên kế hoạch có tính toán và được thi hành một cách dửng dưng, máu lạnh. Sau đó, loạt bài này đã nhanh chóng tạo ra hiệu ứng như một quả bom nổ ngay giữa lòng cường quốc hàng đầu thế giới. Xã hội Mỹ bàng hoàng khi nhận ra rằng chính những người lính vốn được ca ngợi là biểu tượng của tự do và dân chủ lại có thể hành động chẳng khác nào phát xít Đức trong Thế chiến thứ hai. Kéo theo đó là sự phẫn nộ bùng nổ dữ dội, làm cho phong trào phản đối chiến tranh thêm lan rộng, buộc chính quyền Washington không thể tiếp tục im lặng. Dù Trung úy William Calley đã bị đưa ra xét xử và kết án tù chung thân, nhưng chỉ chịu quản thúc 3 năm. Bản án này bị cho là quá nhẹ, làm cho niềm tin của công chúng Mỹ vào chính phủ và quân đội suy giảm nghiêm trọng. Sự kiện Vịnh Bắc Bộ. Vào ngày 2 tháng 8 năm 1964, tàu khu trục USS Murdoch đã tiến hành hoạt động cách bờ biển nước ta khoảng 90 km, tương đương với 48,6 hải lý. Do vậy, lực lượng hải quân của ta đã tiến hành tự vệ chính đáng trước hành động xâm phạm trắng trợn từ phía Mỹ. Thế nhưng, Washington sau đó lại công bố một tuyên bố mới rằng tàu Murdoch cùng với USS Turner Joy đã bị các tàu tuần tra của Việt Nam tấn công thêm một lần nữa vào đêm 4 tháng 8. Điều đáng nói là trận đánh này hoàn toàn không hề xảy ra, nhưng tín hiệu radar và sonar mà thủy thủ Mỹ ghi nhận thực chất chỉ là sự nhiễu loạn do điều kiện thời tiết xấu và thiết bị kỹ thuật kém. Ngay tại hiện trường, không ít thủy thủ và chỉ huy Mỹ đã hoài nghi về tính chính xác của tín hiệu ấy, nhưng khi báo cáo được gửi về Washington thì chúng lại được trình bày như một bằng chứng chắc chắn nhằm hợp pháp hóa kế hoạch mở rộng chiến tranh. Chính quyền của Tổng thống Lyndon B. Johnson đã nhanh chóng tận dụng sự việc mà họ gọi là cuộc tấn công lần 2 để thúc ép Quốc hội thông qua nghị quyết Vịnh Bắc Bộ, qua đó trao cho ông gần như toàn quyền mở rộng chiến tranh. Có thể thấy, từ một sự kiện không có thật, Mỹ đã dựng lên cái cớ trực tiếp đưa hàng trăm nghìn quân vào miền Nam và ném bom dữ dội miền Bắc. Phải đến hơn 4 thập kỷ sau, khi gần 200 tài liệu tuyệt mật đã được giải mật trong giai đoạn 2005 đến 2006, bức màn che phủ sự thật mới được vén lên. Vụ tấn công ngày 4 tháng 8 thực chất chỉ là sản phẩm của sự phóng đại, cắt xén và bóp méo thông tin. Nhiều báo cáo đã bị chỉnh sửa có chủ đích nhằm biến những tín hiệu sai thành bằng chứng giả để thuyết phục dư luận. Ngay cả Tổng thống Johnson về sau cũng từng thừa nhận với thân tín rằng thủy thủ của ông chỉ bắn cá. Trong khi giám đốc CIA John McCain đã khẳng định Việt Nam chỉ hành động tự vệ khi bị Mỹ liên tục tấn công các đảo thuộc lãnh thổ của mình. Như vậy, từ một lời nói dối được dựng lên khéo léo,
Washington đã đẩy cuộc chiến tại Việt Nam vào một giai đoạn khốc liệt và đẫm máu hơn bao giờ hết. Cái giá phải trả không chỉ là hàng triệu dân thường và binh sĩ hai bên ngã xuống, mà còn là một vũng lầy chiến tranh khiến cho nước Mỹ tốn kém, nhục nhã và để lại vết nhơ khó gột rửa trong lịch sử. Thu thập thi thể và xương không có sự đồng ý. Được khởi động từ năm 1953, dự án Sunshine do Ủy ban Năng lượng Nguyên tử Mỹ và chương trình RAND về không quân thực hiện nhằm nghiên cứu tác động của bụi phóng xạ đối với dân số thế giới. Trọng tâm của dự án là đo mức độ phân tán toàn cầu của đồng vị strontium-90, một sản phẩm từ các vụ nổ hạt nhân có khả năng tích tụ trong xương, đặc biệt nguy hiểm với trẻ em vì xương đang phát triển dễ bị tổn thương. Để thu thập dữ liệu, các nhà khoa học đã lấy mẫu mô và xương từ người đã khuất, nhưng phần lớn đều tiến hành mà không có sự đồng ý từ thân nhân. Ngay trong thập niên 1950, chính quyền Washington còn lập ra một mạng lưới bí mật toàn cầu để thu thập mô từ hơn 900 tử thi mà không báo cáo cho gia đình người đã mất. Vào ngày 18 tháng 1 năm 1955, Ủy viên Ủy ban Năng lượng Nguyên tử tiến sĩ Willard Libby đã thẳng thắn thừa nhận sự thiếu hụt dữ liệu là do thiếu thi thể, nhất là xác trẻ em. Ông nhấn mạnh rằng việc thu thập tử thi là nhiệm vụ quan trọng và những người biết cách thực hiện sẽ phục vụ đất nước. Kết quả là hơn 1.500 mẫu được lấy, trong đó 500 mẫu được phân tích, bao gồm cả xương trẻ em và trẻ nhỏ từ nhiều quốc gia, từ Úc cho đến châu Âu. Ngoài ra, nhiều bằng chứng điều tra sau này còn cho thấy mức độ tàn nhẫn của việc lấy mẫu. Điển hình là một trường hợp ở Anh, khi các bác sĩ đã cắt chân một đứa trẻ bị thai lưu mà không cho người mẹ biết, thậm chí không cho bà mặc quần áo con trai trong đám tang. Sau đó, sự thật về dự án Sunshine chỉ dần hé lộ trong thập niên 1990 khi các tài liệu tuyệt mật được giải mật theo luật tự do thông tin và báo chí quốc tế bắt đầu phanh phui quy mô thật sự của dự án. Trước áp lực dư luận thì vào năm 1994, Tổng thống Bill Clinton buộc phải thành lập Ủy ban cố vấn về thí nghiệm bức xạ trên con người để điều tra Sunshine cùng với nhiều dự án hạt nhân khác. Báo cáo cuối cùng dài 900 trang đã xác nhận rằng nhiều hoạt động trong dự án này không chỉ vi phạm nghiêm trọng đạo đức y học mà còn trái với luật pháp, để lại một trong những vết nhơ lớn nhất trong lịch sử nghiên cứu khoa học của Mỹ thời chiến tranh lạnh. Sự kiện Watergate. Mọi chuyện khởi đầu vào rạng sáng ngày 17 tháng 6 năm 1972 khi cảnh sát bắt giữ 5 kẻ đột nhập tại trụ sở Ủy ban Quốc gia Đảng Dân Chủ trong khu phức hợp Watergate ở Washington, D.C. Thoạt nhìn thì đây chỉ là một vụ trộm cắp đơn thuần, nhưng sự thật nhanh chóng hé lộ khi trong số những kẻ bị bắt có James McCord, giám đốc an ninh của Ủy ban tái tranh cử Tổng thống cùng với nhiều cựu nhân viên CIA. Sau đó, nhờ sự kiên trì của hai phóng viên là Bob Woodward và Carl Bernstein thuộc Washington Post cùng với nguồn tin bí mật Deep Throat, sau này được tiết lộ là phó giám đốc FBI Mark Fell, công chúng mới được biết rằng vụ đột nhập chỉ là phần nổi của chiến dịch quy mô lớn. Nó bao gồm việc nghe lén điện thoại, rửa tiền cho quỹ vận động tranh cử, phá hoại đối thủ và trên hết là những nỗ lực che đậy có hệ thống từ Nhà Trắng. Các bài báo điều tra cũng chỉ ra rằng chính quyền Nixon không chỉ biết mà còn trực tiếp chỉ đạo cho những hoạt động bất hợp pháp trên. Trong nhiều tháng, Nhà Trắng tìm cách giảm nhẹ sự việc, gọi đây là vụ trộm hạng 3 và ra sức dựng lên các lời khai giả. Thêm vào đó, Nixon còn ra lệnh hạn chế điều tra, tìm cách kiểm soát FBI, đồng thời phát động các chiến dịch truyền thông nhằm đánh lạc hướng dư luận. Tuy nhiên, khi vụ việc được Thượng viện, Tòa án Liên bang và công tố viên đặc biệt đưa vào điều tra, thì sự thật đã từng bước bị bóc trần. Bước ngoặt xảy ra vào năm 1973 khi John Dean, cựu cố vấn Nhà Trắng khai rằng Nixon chính là người chỉ đạo việc che giấu. Sau đó, một tiết lộ gây chấn động khác đã được đưa ra, chính là toàn bộ các cuộc trò chuyện tại phòng bầu dục đều được bí mật ghi âm. Các băng ghi âm này trở thành chứng cứ không thể chối cãi, cho thấy vai trò trực tiếp của Tổng thống trong vụ bê bối. Trước tình hình ấy, Nixon đã tìm mọi cách để kháng cự, kể cả sa thải công tố viên đặc biệt trong sự kiện được gọi là thảm sát đêm thứ Bảy, nhưng điều đó chỉ càng khiến cho ông mất thêm sự ủng hộ chính trị. Đến tháng 8 năm 1974, khi Tòa án tối cao ra phán quyết buộc giao nộp băng và Hạ viện chuẩn bị luận tội, thì Nixon đã hoàn toàn cô lập. Vào ngày 8 tháng 8 năm 1974, ông tuyên bố từ chức, trở thành Tổng thống Mỹ đầu tiên và duy nhất trong lịch sử phải rời ghế giữa nhiệm kỳ vì bê bối chính trị. Thí nghiệm bức xạ trên cơ thể người. Vào năm 1945, khi Mỹ vừa ném 2 quả bom nguyên tử xuống Nhật Bản, chính quyền Washington cũng đồng thời khởi động một loạt thí nghiệm tuyệt mật nhằm tìm hiểu xem bức xạ hạt nhân có ảnh hưởng như thế nào đến con người.
Nhưng thay vì chỉ nghiên cứu trong phòng thí nghiệm, các nhà khoa học đã hành động xa hơn với việc trực tiếp tiêm plutonium vào cơ thể người thật. Trong vòng 2 năm, 18 người đã trở thành đối tượng thí nghiệm, bao gồm cả những bệnh nhân đang điều trị nani, những đứa trẻ không hề hay biết chuyện gì đang xảy ra và cả những người vô gia cư vốn không có tiếng nói để tự bảo vệ mình. Trong đó phải kể đến trường hợp một công nhân xây dựng tại Tennessee sau tai nạn gãy chân đã bị các bác sĩ cố tình hoãn điều trị nhiều tuần để tiêm plutonium và theo dõi tác động của chất phóng xạ lên xương. Trong suốt thời gian đó, ông phải sống trong tình trạng suy yếu và cuối cùng qua đời vào 8 năm sau. Sau vụ việc này, phạm vi nghiên cứu không những không dừng lại mà còn được mở rộng hơn. Tù nhân trong các trại giam, người cao tuổi trong các cơ sở chăm sóc, thậm chí cả binh sĩ trong quân đội đều trở thành đối tượng bị phơi nhiễm bức xạ mà không hề được xin ý kiến. Trớ trêu thay, vào năm 1947, chính quyền Washington đã đưa ra một bộ nguyên tắc nhân đạo trong quá trình nghiên cứu y khoa, với mục đích lên án các thí nghiệm vô nhân đạo mà Đức Quốc xã đã thực hiện trong Thế chiến thứ hai. Vậy mà ngay chính họ lại đang làm điều tương tự và tìm cách giấu kín để tránh phải chịu trách nhiệm. Tất cả những gì diễn ra sau đó đã bị che giấu trong nhiều thập kỷ. Người dân không hề hay biết về các thí nghiệm này cho đến tận năm 1994, khi Bộ Năng lượng Mỹ mở một cuộc điều tra toàn diện về những nghiên cứu tiến hành trong giai đoạn năm 1944 đến 1974. Chỉ lúc ấy, toàn bộ sự thật mới được đưa ra ánh sáng, để công chúng lần đầu tiên thấy rõ một trong những chương tăm tối và đáng xấu hổ nhất trong lịch sử nghiên cứu y học của xứ sở cờ hoa. Âm mưu đổ lỗi cho Cuba. Nghe có vẻ như một thuyết âm mưu, nhưng sự thật là trong thập niên 1960, CIA đã thực sự cân nhắc các hành động khủng bố nhắm vào chính công dân Mỹ để tạo cớ chống lại chính quyền Cuba của Fidel Castro. Thật vậy, đây không phải là tin đồn mà đã được chứng thực bằng một văn kiện lịch sử mang mật danh Chiến dịch Northwood, với nội dung khiến cho bất kỳ ai đọc được cũng phải sửng sốt. Trong bản kế hoạch, các nhà hoạch định Mỹ đã đưa ra hàng loạt các kịch bản, từ táo bạo cho đến dùng mình. Họ tính đến việc tổ chức những vụ tấn công giả mạo trên lãnh thổ Mỹ, dựng lên các sự kiện khủng bố để gieo rắc hoảng loạn trong dân chúng. Thậm chí còn có đề xuất cụ thể rằng sẽ đánh chìm một con tàu gần cửa cảng rồi tổ chức tang lễ giả cho các nạn nhân, hay nguy hiểm hơn là cho nổ tung một con tàu Mỹ tại vịnh Guantanamo rồi đổ lỗi cho Cuba. Tuy vậy, Tổng thống Kennedy đã bác bỏ hoàn toàn bản kế hoạch. Ông nhận thấy mức độ nguy hiểm và vô nhân đạo của những đề xuất này, đồng thời hiểu rằng việc chấp thuận sẽ đẩy nước Mỹ vào một vũng lầy đạo đức khó có thể biện minh. Quyết định này ở một khía cạnh nào đó đã cứu nước Mỹ khỏi việc trở thành nạn nhân của những chiến dịch dối trá do chính phủ của mình dựng nên. Dẫu vậy, chỉ riêng sự tồn tại của bản ghi nhớ Northwood cũng đã đủ để chứng minh rằng, vào thời điểm ấy, một bộ phận lãnh đạo an ninh và quân sự của Mỹ sẵn sàng thao túng dư luận, khai thác nỗi sợ hãi và đặt lợi ích chính trị, quân sự lên trên đạo lý và quyền con người. Suốt nhiều thập kỷ, chiến dịch Northwood đã bị cất giấu kỹ lưỡng trong hồ sơ mật của Lầu Năm Góc. Mãi đến tận thập niên 1990, khi Quốc hội Mỹ gây sức ép phải giải mật hàng loạt các tài liệu thời chiến tranh lạnh, nhất là trong quá trình điều tra vụ ám sát Tổng thống Kennedy, thì những văn bản này mới lần đầu tiên được đưa ra ánh sáng. Đứng sau sự thay đổi chế độ của Iran. Năm 1953, Iran trải qua một bước ngoặt lịch sử khi Thủ tướng Mohammad Mossadegh bị lật đổ. Ông nổi tiếng với quyết định quốc hữu hóa ngành dầu mỏ nhằm chấm dứt sự chi phối của công ty dầu mỏ Anh Iran. Dù hành động của ông nhận được sự ủng hộ rộng rãi từ người dân vì khẳng định chủ quyền quốc gia, nhưng lại đe dọa lợi ích kinh tế và địa chính trị của phương Tây. Trước bối cảnh này, CIA đã phối hợp với cơ quan tình báo Anh MI6 triển khai chiến dịch Ajax với các hoạt động tinh vi, từ tài trợ các cuộc biểu tình, lan truyền tuyên truyền chống Mossadegh, đến hậu thuẫn các sĩ quan quân đội trung thành với quốc vương Mohammad Reza Pahlavi. Sau nhiều lần chuẩn bị, thì vào ngày 19 tháng 8 năm 1953, Mossadegh đã bị phế truất và quốc vương trở lại nắm quyền dưới sự hỗ trợ trực tiếp của Mỹ và Anh. Phía Mỹ từng coi cuộc đảo chính này là thành công chiến lược thời kỳ đầu chiến tranh lạnh và trở thành mô hình cho các hành động tương tự. Như ở Guatemala vào năm 1954, họ đã hỗ trợ lật đổ tổng thống được bầu cử dân chủ Jacobo Arbenz, từ đó dẫn đến cuộc nội chiến kéo dài 40 năm khiến cho khoảng 245.000 người thiệt mạng. Trong nhiều thập kỷ, Washington và London đã liên tục phủ nhận vai trò của mình, trong khi dư luận Iran và giới sử học quốc tế không ngừng cáo buộc họ đứng sau sự kiện này. Tuy nhiên, sự thật bắt đầu hé lộ sau cách mạng Hồi giáo năm 1979, khi sinh viên Iran chiếm đại sứ quán Mỹ, từ đó công bố nhiều tài liệu mật, cung cấp bằng chứng buộc chính quyền Washington phải lên tiếng. Đến năm 2000,
Ngoại trưởng Mỹ Madeleine Albright lần đầu thừa nhận vai trò quan trọng của Washington trong cuộc đảo chính, và vào năm 2009, Tổng thống Barack Obama đã mô tả hoạt động của CIA khiến một chính phủ Iran do dân bầu bị lật đổ. Bước ngoặt lớn hơn xảy ra vào năm 2013 khi CIA phải giải mật nhiều tài liệu, xác nhận chiến dịch Ajax là kết quả phối hợp giữa Mỹ và Anh. Sau đó, cơ quan này còn thừa nhận trên podcast rằng cuộc đảo chính năm 1953 là hành động phi dân chủ, nhưng là ngoại lệ trong các chiến dịch bí mật được tuyên bố nhằm bảo vệ chính phủ dân cử. Dù nhiều tài liệu đã được công bố, nhưng sự thật về Ajax vẫn chưa trọn vẹn do một số hồ sơ đã bị chỉnh sửa hoặc là tiêu hủy từ thập niên 1960. Sau hơn 7 thập kỷ, cuộc đảo chính năm 1953 vẫn là một vết thương lịch sử sâu sắc của Iran, đồng thời để lại hậu quả lâu dài trong lòng người dân, gieo rắc nỗi bất bình và hoài nghi về mối quan hệ với các cường quốc phương Tây. Và trên đây là những bí mật mà Mỹ không muốn thế giới biết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.